Chúc tùng Chúa đi, hồn tôi hỡi, chớ khá quên mọi ân huệ của Người. Thánh Vịnh chương 103, câu 2. Lạy Chúa, đôi khi vì biết bao mối bận tâm trong cuộc sống mưu sinh, chúng con đã quên mất những ân huệ Chúa đã thương ban cho chúng con. Trên con đường mà Chúa muốn chúng con bước theo Chúa, biết bao lần chúng con đã vấp ngã vì tơ vương trần thế giăng mắt đầy lối. Những lúc như vậy, việc cần thiết nhất phải làm là một cách kiên trì chúc tụng Chúa vì những ân huệ Chúa đã ban. Cách đặc biệt là hồi tâm suy ngẫm về các biến cố trong quá khứ, các biến cố mà Thiên Chúa đã ra tay nâng đỡ để lấy lại niềm tin và hy vọng hướng tới tương lai. Lạy Chúa, xin cho chúng con đừng bao giờ quên những ân huệ mà Chúa đã tuôn đổ xuống cuộc đời của chúng con, cả trong quá khứ cũng như tương lai sẽ đến. Chúa con xin phó thác cuộc đời của chúng con trong vòng tay yêu thương của Chúa. Amen.